trường, thắp đèn hoa lửa vấn vương ngày hè. Ầu ơ nhớ tới tuổi hồng, ve ru hạ để cho lòng bâng khuâng. Các bạn ơi, và thế là một mùa hè đã sắp kết thúc rồi. Chúng ta đã chuẩn bị bước sang một năm học mới. Và chắc hẳn trong lòng mọi chúng ta vẫn còn chút vương vấn không khí ngày hè. Chúng ta nhớ những cánh phượng hồng rực rỡ, và nhớ nhất là những tiếng ve ngân vang khắp các nẻo đường. Và bài hát Tiếng Ve Gọi Hè, một sáng tác của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, hứa hẹn sẽ mang lại cho chúng ta những giây phút thư giãn và gợi nhớ về một mùa hè tươi đẹp đã qua. Do